Đây mà lỡ không được chắc mình gì. Em đi phượt nơi này đủ lắm anh. Giấy tờ xe. Cao quá, đẹp quá. Nắng xuống khúc rất đẹp quá. Thẳng hả? Ồ, ai vậy? Ồ, trời chiều các bạn ơi, nắng chói chang. Chụp hình. Xin chào các bạn. Chào buổi sáng nha. Hôm nay mình xuất phát lúc 5 giờ 35 30 gì đó mà đi mua đồ ăn xong cái quên cái chốt chặn của cái Gara Sinh Cam nè. Phải vòng về nhà lấy. Quên đồ hoài luôn á các bạn. Giờ mình bắt đầu khởi hành đây. Hôm nay mình sẽ làm một chuyến đi ngắn thôi, nói chung là tầm 400 hơn à, không có nhiều. Tí nữa chờ sáng sáng hơn tí rồi mình bật lên quay tiếp nha. Giờ cũng đang trong thành phố à, cũng không có gì coi hết. Những tia nắng đầu tiên. Giờ này 6 giờ 40 45 rồi nha. Mà xa xa mình thấy nó vẫn giống như là có sương mù hay là bụi vậy đó. Thời tiết đây là 24 độ các bạn. Lạnh lắm luôn á, mà các bạn thấy hôm nay mình không có mặc cái áo da mà mình hay mặc nữa không? Tại vì mình có một cái vũ khí khác lợi hại hơn cái áo da đó. Mà mặc áo da mình nghĩ là nó cũng không đủ chống lạnh đâu. Hôm nay là mình sẽ hơi chui vô cho. Hôm nay là mình đã mặc một cái lớp áo mỏng nhẹ ở trong rồi để cho giữ lạnh, rồi mình mới mặc cái áo thun ở ngoài. Nên là mặc cái áo này ok. Rồi tới khu vực mình đi, nếu mà lạnh của mình sẽ thay cái áo giáp của mình vô. Đây, cái chỗ này là mình nói các bạn á. Đó, bây giờ các bạn vô đó là bị phạt tiền đó nha. Bữa bảo vệ nói mình rồi. Các bạn phải đi vòng ở bên đây nè. Mình không biết khi nào xây xong á. Vòng ở đây xong các bạn phải quẹo qua bên trái lại nữa. Giờ đường xá xây sửa nhiều quá mà xây cái nào cái nấy cũng toàn là lâu không à. Không biết bên chỗ các bạn có bị giống mình không chứ. Như cái tuyến cách mạng 8 á, có mấy chỗ người ta làm như làm đường lại, hoặc là người ta làm cho cái tàu điện ngầm á các bạn. Người ta vô người ta đào bới xong người ta để đá sỏi đó, cát gì đó rồi ngưng luôn. Mình cứ phải chịu cái cảnh mà đá sỏi cát đó hoài luôn, mà không biết khi nào mới xong, cứ lay hoay mấy tháng rồi bắt đầu người ta mới đi lên quẹo. Lay hoay mấy tháng rồi cái người ta về đó hoài. Cũng mới dạo gần đây là bắt đầu có hiện tượng là trám đường, làm đường lại thôi, chứ bụi quá trời bụi. Mình không hiểu là cái cách thi công ở Việt Nam mình á, nó phối hợp phòng ban các đơn vị làm sao á. Như thường như là làm điện xong rồi tới làm nước, rồi làm nước xong rồi tới thi công này nọ, cáp ngầm này nọ gì đó, một lượt luôn. Người ta làm xong rồi cái người ta trả lại mặt bằng công trình. Chứ mình thấy có những chỗ cái hẻm nhỏ xíu mà còn bị chứa mấy cái ống cống dài á các bạn, nằm choáng cả đường đi trước mấy tuần luôn á. Rồi ra vô nó kẹt, nó khó chịu lắm mà cũng chịu. Rồi quẹo đây nè các bạn, nói chung là cái đường trong này đi mình không có thích lắm. Các bạn thấy bây giờ nó ok thôi, chứ hồi ra gần tới mé kia ôi nó bụi lắm. Đi xong cái khúc đó ra chắc mình phải lau camera luôn á. Các bạn thấy không, chỉ cần sao ta đi, nói chung là cái khúc đó có chút xíu rồi, các bạn đi tầm chắc 1-2 cây gì đó thôi à, mà để ra được khúc đó mình phải vòng nãy giờ. Nó ra tới đây các bạn sẽ đó, người ta vẽ luôn cái chữ xe mô tô đi Đồng Nai luôn. Cái đó khúc này bắt đầu bụi nè các bạn. Trời ơi, chịu không nổi luôn. Ban ngày bây giờ là 24 độ các bạn, nó lạnh, nó lạnh cho nên là hơi mình thà lên cái kính mình nó mờ luôn các bạn ơi. Thấy không xong rồi. Vậy sao đi Đà Lạt được đây? Để một tí nữa mình kể cho các bạn nghe. Thực ra là tìm hiểu về nón bảo hiểm, tìm hiểu về binh lốc, mà ở đây bụi quá là sao dám hí cái kính lên được. Rồi tìm hiểu về các loại nón luôn á các bạn. Mà càng tìm hiểu càng đi sâu vô rồi nó làm sao á, tí nữa mình kể cho các bạn nghe kỹ hơn chút xíu cái con đường mà đi tìm hiểu và ngộ đạo về trang thiết bị bảo hộ. Dặn quá. Ôi, đường dằn như là suối Lạc Ngâu vậy đó. Các bạn thấy không? Đó, quá trời người đi luôn.
chỉ có một khúc đó tầm mình nghĩ nãy nè. Ồ, chắc ở 1 cây số thôi chứ không có nhiều đâu, nhưng mà đi vòng một khúc như vậy bụi quá. Ui, không biết lên video các bạn có thấy bụi khói gì không chứ bụi lắm các bạn ơi. Tại vì vào trong cái kính mình nó cũng bị xương động lại, nước động lại, hơi nước động lại á, không có thấy đường nữa. Ra tới đây cái mình hé kính lên nó mới bớt được. Rồi tới đây thì đi như cũ thôi các bạn, để xong rồi chút nữa mình quay tiếp. Đó có cảnh sát giao thông á, các bạn mà đi cho nó xuyên qua là phạt tiền á, mấy triệu á. Rồi nó mờ kính hết luôn rồi. Chuyện này về chắc phải kiếm cái kính cận nào mà nó có chống động hơi nước như dạng dáng pin lốc á các bạn. Biết có không? Pin lốc dành cho kiến. Ở đây thì là 70 cây số một giờ đó, nhưng mà đi được có tí xíu mà còn không biết cái dám chạy không. Xe nườm luôn. Mới 6:50 thôi mà quá trời luôn. Mình cũng biết là cái con đường này nó quá tải thiệt á, nhưng mà không ngờ là đông như vậy. Nếu mà đi chắc mình nghĩ đi sớm hơn á. Không biết khi nào xe gắn máy mới được chạy 2 làn đường các bạn. Chứ mình thấy cái làn đường xe hơi cũng còn nhiều lắm luôn á, dư sức cho các bạn lạng qua lách lại luôn kìa. Còn đây thì xe máy cứ nhổm trong này. Mà ở đây mình đi dọc ngay gần nhà dân nữa, cho nên là nhiều khi người ta chạy ngược chiều hay người ta đi xuống cũng rất là nguy hiểm. Xe ta đi ngược chiều quá trời luôn á, các bạn chạy cẩn thận nha. Phải nói là quốc lộ 51 làm đường nhiều lắm luôn á. Hy vọng mốt đường chạy ngon lành cành đào luôn. Không biết sương hay cái gì mà nó trắng trắng nó bay các bạn, hay là người ta đốt khói ánh mặt trời ban sớm lúc 7 giờ sáng đây các bạn. Mình nạp năng lượng rồi các bạn ơi, sau đó mình lên đường luôn. Hồi nãy á, là mình tính thay cái áo khoác lên để cho nó ấm thôi, nhưng mà mình nhớ tới là thay áo khoác xong rồi người ngợm nó cũng nặng nề lắm các bạn, mà cũng đang lạnh nữa, 24-23 độ các bạn thấy sương không? Đó, nó nặng lắm, cho nên là mình nạp năng lượng để mình chạy luôn. Tại vì trời lạnh như vậy á, thường là sẽ bị thiếu năng lượng lắm các bạn, cho nên là ăn xong mình trang bị giáp lên là mình chạy luôn. Đây các bạn thấy không, đây là một cái bộ giáp Revit, nó có tới 2 lớp áo, một cái lớp áo ấm ở phía trong nữa, mà cái lớp áo đó các bạn có thể tháo được nha. Mà con này cũng chống nước nhẹ luôn, cho nên là nếu mà đi mấy cái vùng lạnh này nọ, mưa lâm thì vô tư luôn các bạn. Chỉ cần mặc thêm có cái quần mà dành cho áo mưa bộ vô là ok, không vấn đề gì. Ăn xong có năng lượng lên rồi, mặc áo cũng ấm rồi, trang bị găng tay vô. Nhưng mà cái này găng tay mình bị cắt ngón, cho nên là 2 ngón này vẫn còn rất là lạnh. Không sao, chạy hồi tí bớt. Mà hên đó các bạn, cách đây vài tháng mình đăng bán cái con áo giáp Revit này nè, mà không ai mua hết trơn các bạn nên giờ mới còn có áo mà đi nè, chứ người ta mua phát là đâu còn ở đâu. Thiệt đi không biết mặc cái gì luôn. Nếu mà vậy chắc mặc cái áo khoác da lại, nhưng mà cái đó nó không ấm bằng con này đâu. Nãy tới 23 độ luôn các bạn. Đây mình tới ngã tư Dầu Giây rồi nha. Các bạn lưu ý là hồi xưa là cái chỗ cầu vườn này nè cho xe gắn máy lên á, còn bây giờ cấm luôn rồi nha các bạn. Các bạn lưu ý là mình chỉ đi ở dưới thôi. Bây giờ mình sẽ tới dưới chân cầu, mình sẽ quẹo trái đi về hướng Lâm Đồng nè. Coi như sáng mình đi tầm 6 giờ, tới giờ là 8 giờ kém rồi, coi như là 2 tiếng. Đi 2 tiếng tầm 70 cây á. Tại sáng mình quên reset cái chip A tí. Lâu lắm rồi á, mình mới đi lại quốc lộ 20 ngay chỗ này các bạn. Vừa mới đặt chân vào cái khúc đầu quốc lộ thôi nha, là mình đã thấy ở phía xa xa có núi có đồi rồi. Ở đây làn xe chạy được ở giữa luôn, ổn hợp, khá ok. Thật ra là sáng giờ các bạn, thời tiết đó, mình thấy là cứ 23 độ không mà mình nghĩ rằng đi qua hướng quốc lộ 20 này nó còn lạnh hơn nữa, cho nên mình quyết định lên trang bị sớm á, chứ không tới đây nó lạnh lắm rồi mất công rồi lập cập cũng vậy à. Hồi tối qua mình tính mang áo da như bình thường thôi, tại vì mình nghĩ đi về hướng này mà ghé Bảo Lộc như vậy á, thì nhiệt độ không có cao, mình thấy là tầm 26-27 không à. Mà chưa kể là cái áo này nè, bên cùi chỏ mình nó có cái giáp, và trên cái vai mình nó cũng có một cái lớp giáp luôn các bạn. Lớp giáp nói chung là cơ bản thôi, nhưng mà nó vẫn đỡ hơn nhiều. Rồi thêm nữa là nó chống lạnh cũng tốt, và cái lớp áo trong của nó là chuyên cho đi lạnh á, nếu mà không xài lạnh tháo ra vẫn được.
thấy khá ok các bạn. Hồi xưa mua con này á, nó thiệt luôn là mình tìm nhiều dòng lắm, nhưng mà thấy có mỗi review là mình thích à. Nhìn cái kiểu nó thời trang, nó làm chuẩn chỉnh đó các bạn. Ví dụ như trong cái cổ tay áo đây nè, nó có cái lớp áo lót của nó là chống lạnh á, nó dài tới cái dưới đây luôn các bạn. Thì các bạn tưởng tượng nếu mà các bạn mà gợi áo ra, rút cái tay ra thì cái lớp áo lót nó sẽ bị tuột đúng không? Nhưng áo này không nha các bạn. Áo này nó trang bị cho mình hai cái móc ở trên cái lớp áo lót đó. Và đặc biệt là làm rất là kỹ nha các bạn, kỹ ở chỗ là về mình chụp hình cho các bạn coi là cái lớp áo lót á, nó có hai cái móc, mà cái móc có hai màu, một cái màu đen, một màu trắng. Và trong cái áo giáp này luôn, ở trong này là nó cũng có hai cái vòng tròn, một vòng tròn đen, một vòng tròn trắng luôn các bạn. Kỹ không? Để làm chi các bạn mà sọt cái áo nó vô, các bạn không có xoắn nhầm á. Như các bạn đen móc với trắng, trắng móc với đen thì cái tay áo mình nó ở trong nó xoắn, các bạn xỏ ra vô nó khó, nó không có thẳng á. Người ta làm vậy để cho mình phân biệt được luôn á. Các bạn thấy kỹ không? Rồi chưa kể nút nè, có cái thương hiệu rồi khóa kéo này nọ, khá ok các bạn. Nghĩ lại hồi xưa lựa con này là mình thích lắm luôn á. Chưa kể là có cái nón mình tháo rồi. Nó có cái nón để mà các bạn đi mà trời lạnh này hay che nắng gì đó. Nón đó là các bạn tháo ra được nha. Nó có chìa khóa rồi. Nón đó khi các bạn đội vào á, nếu mà sợ gió thổi á, nó có một cái lớp móc ngay gần cái cổ mình luôn nè. Các bạn thấy kỹ không? Làm quá sướng luôn. Còn túi áo hả? Cái nào cũng có phẹt mỏ tuy hết các bạn. Xài cái gì quăng gì vô xong kéo lên là không lo rớt luôn. Khá ok. Nói chung là mình thấy hài lòng. Thậm chí là cái lớp áo lót ở trong đó các bạn, khi mà các bạn mặc vô mà các bạn, nó có một cái túi ẩn ở trong luôn, mà cái lớp áo lót nó sẽ cắt các bạn một cái đường để các bạn có thể thọt vô cái túi đó. Các bạn thấy không? Kỹ không? Làm tới mức như vậy gọi là chỉnh chu á. Thành ra là hồi xưa mình lựa dữ lắm thì mới được cái con này. Về chuyến đi lần này thì mình tính đi gần thôi các bạn ơi. Đi thành phố Bảo Lộc. Thì đi và về cũng tầm 400 hơn vậy đó. Mình thấy cũng ổn. Thứ nhất là mình cũng muốn quay video những cái vùng khác, những cái nơi mà mình đã đi qua. Như là mình đi miền Tây rồi nè. Mình đi miền Tây rồi nè. Mình đi Trị An, đi về hướng miền Đông rồi nè. Trị An, Tây Ninh là biên giới cũng có nè. Đó, mình đi cũng nhiều, và biển cũng có nè. Biển thì mình có đi ngang qua Hồ Tràm, đi Phan Thiết rồi. Còn Tây Nguyên thì mình chưa có đi. Cho nên đợt này mình sẽ đi thử qua Tây Nguyên. Và trước tiên đó chính là mình đi Bảo Lộc á. Vì Bảo Lộc á là cũng gần. Thì đối với mình thôi nha, chứ không phải là mình đi đấy về 400 cây mình thấy không có vấn đề gì các bạn, quen rồi. Thứ hai là đi để giữ thể lực, mình quen cái việc đi đường dài rồi, cái sức bền luôn các bạn ơi. Chứ các bạn mà bỏ lâu giống như tập thể dục vậy đó, các bạn bỏ lâu xong các bạn tập lại nó quệ hoài lắm. Còn bây giờ mình thấy đang có đà nên mình tập. Nếu mà được thì tuần 2 tuần mình đi một lần. Như tuần rồi đi Phan Thiết nè, đi về trong ngày 400 mấy 500, lay hoay cái đây tới giờ đi Bảo Lộc rồi nè. Mà điều đặc biệt đó là mình có tìm hiểu về thành phố Bảo Lộc đó các bạn. Đây cũng là một thành phố thuộc diện gọi là các bạn cũng có thể đi trải nghiệm, rồi đi nghỉ dưỡng, đi phượt này nọ, nhưng mà nó không có được nhiều như là Đà Lạt. Đà Lạt thì quá nổi tiếng rồi. Theo mình nhớ nha, cái số liệu thống kê của Đà Lạt mà năm 2024 á, là phải tầm 10 triệu du khách ghé thăm trong 2024 các bạn. 25 thì mình nghĩ chưa có số nhiều đâu. Cái việc mà ghé thăm nhiều ít đó, nó dính tới cái chuyện đăng ký lưu trú nữa nha. Nhưng mà các bạn mà đi mà về trong ngày giống như mình, hay sau này mình mà có điều kiện, có cơ hội mình sẽ đi về trong ngày nha các bạn, thì đâu có tính là một lượt lưu trú, thì đâu có biết được là mình có đi tới thăm đâu. Rất khó để ghi nhận những trường hợp như vậy. Cho nên 10 triệu đó chỉ là mình nghĩ là trên giấy tờ đó, chứ mình nghĩ là nó còn hơn thế nữa. Hoặc là có những bạn đi xong rồi đi ngang qua luôn á, chứ không có ghé lại. Còn riêng thì thành phố Bảo Lộc á, thì mình thấy lượt du khách ít lắm. Hiện tại đang ở tầm 100.000 cho tới 200.000 lượt du khách một năm. Thì bạn thấy đi, so với lại 10 triệu đi, quá bé nhỏ luôn. 100.000 thì chắc 1%, mà nếu mà 200.000 du khách thì là 2%. Tuy nhiên á, là có một tín hiệu là mình thấy là ghi nhận cái lượng du khách tăng lên hàng năm cũng khá nhanh nha. Tăng trên 30%. Về chi phí á các bạn, nếu các bạn đi chi phí á, nếu các bạn đi Bảo Lộc á, thì mình thấy chi phí rẻ lắm, rẻ hơn hầu như là tới tầm 3 cho đến 50% lần trung bình thôi nha. Chứ về chi tiết thì mình chưa có, tại vì thực tế là mình cũng chưa bao giờ đi khách sạn của Bảo Lộc, cho nên là mình cũng không có dò giá được. Và thứ hai, giá trên web đôi khi nó cũng ảnh hưởng nhiều yếu tố nữa.
không có chính xác lắm đâu các bạn. Theo số liệu luôn nha, thì Bảo Lộc á, vẫn còn thua cả thành phố khi các bạn đi phượt nè, người nước ngoài. Ồ, các bạn ấy thân thiện lắm, mình giơ tay chào là các bạn ấy cũng giơ tay chào luôn, là thích quá. Ở Bảo Lộc á là cái lượng du khách nãy mình nói là 100.000 tới 200.000 đi, thì cái người anh em của nó là Đắk Nông, Đắk gì đó mình quên tên rồi, Đắk Rông. Cái lượng du khách của nó là chắc phải gấp 3 lần, gấp 3 gấp 4 lần so với lại thành phố Bảo Lộc. Nó là khoảng tầm 700.000 trong 2024 đó các bạn. 700.000 lượt du khách cũng nhiều á. Thì mình không biết là sao Bảo Lộc lại ít thu hút khách như vậy. Có thể là do những cái dịch vụ du lịch hoặc là những cái địa điểm mà người ta có thể tới tham quan check in này nọ gì đó, nó không có được nhiều. Cho nên là mọi người thường sẽ đi hướng khác, hoặc là có thể là do những cái vùng miền Trung đó, người ta đi vào trong Đắk Rông hay là gì đó gần hơn chẳng hạn. Cái này chắc để về mình tìm hiểu hơn. Còn thường mình nghĩ chắc người ta đi thì đó, đi Tây Nguyên thì mình nghĩ là nhắc cái gì cũng toàn là Bảo Lộc, không có khác các bạn. Ê, sorry nha, nhắc cái gì cũng là nhắc toàn Đà Lạt không mà. Mình quẹo phải đi Suối Tre nè, đi thẳng Đà Lạt. Ở đây là 222 cây nữa là tới Đà Lạt, nhưng mà mình không có đi tới mức đó. Rồi lý do thứ hai nữa là mình không có đi Đà Lạt á, bởi vì mình cảm giác là mình chưa có trang bị đầy đủ trang thiết bị các bạn. Không biết sao cứ mỗi lần mình chuẩn bị đi phượt á là nó cập rập lắm. Hôm qua là cũng đi làm xe cũng cả ngày luôn á, tuần rồi cũng làm xe cả ngày nhưng mà sửa chưa có xong, nên các bạn thấy khi mà đi Phan Thiết á, mình chạy tới gần khúc Bảo Lộc Phan Thiết á là nó rung cái màn hình quá, phải tháo xe ra để mình gắn lại luôn á. Mà bữa lúc làm video mình quên chụp cho các bạn coi để video này về cái mình gắn cho các bạn xem, là tháo luôn cái kính này xuống để mà chỉnh lại cái này. Còn hôm qua thì mình đi làm lại nồi chút xíu, vệ sinh nồi cho cái bạn quay của mình, nó chỉnh sơ lại cho nó mượt. Thật ra nồi con Vosa 300 này là nó không có rung ga đầu, các bạn lên ga nó mượt, nó ngọt lắm. Nó chỉ bị có cái tội là khi mà đang chạy tầm 30 mấy gì đó, các bạn thắng đột ngột là có xuống ga lại đó, rồi các bạn rồ ga lên là cái khoảng tầm 20 tới 25 á, nó hơi rung nhẹ thôi. Thì mình đi ra cho bạn nó chỉnh lại. Tính ra hôm nay cũng là ngày 2 tháng 12 âm lịch rồi, còn có 4 tuần nữa là Tết rồi các bạn ơi. Người ta đi làm xe, người ta sửa xe nhiều lắm, thành ra cũng phải xếp hàng chờ. Nhất là những chỗ nào làm được á, người ta làm đông lắm các bạn. Thậm chí là có nhiều khách người ta kêu qua lấy xe xong rồi về, không, mình phải chở bạn đó đi chung á cho nó vui, chứ mình ngồi không cũng có làm gì đâu. Mình chở bạn đó đi qua bên khu kia lấy xe của khách về, người ta kêu sửa kiểm tra cho người ta, xong rồi 1-2 ngày 2-3 ngày lấy cũng được, không có gấp. Đợi tới sửa cái nồi xong là tầm 12 giờ là mình phải dọt qua bên chỗ làm cái màn hình dẫn đường này nè. Bên mấy bạn ấy tiện cái đế nhôm cho mình lại gắn ở đây chút để cho các bạn coi hình. Đế nhôm gắn đây nè cho nó cứng lại. Cái đế zin của con Chigi này nó bằng nhựa, nó không có được chắc lắm các bạn. Nó bằng nhựa mà nó lại gần nữa, mà mình muốn nó, các bạn làm cho mình nó muốn nó xa xa chút xíu để cho nó đừng có chạm vô dưới đây, với lại đừng có chạm vô cái kính nè. Rồi nó gần kẹt cái tay mình luôn á, nó không có chạm vô kính, nó kêu lụp cụp á, trầy hết cái kính của mình, mà nó cũng ảnh hưởng tới nhiều thứ đó. Xong rồi mình phải chạy về, mình đang rao bán món khác nữa các bạn. Người ta về người ta mua, người ta gọi cho mình, không mình lỡ hẹn người ta ra Phúc Long rồi, nên vừa xong rồi mình lập mình chạy về, mình đem đồ ra đưa cho người ta check, rồi người ta coi xong rồi cũng về nhà. Rồi mình còn sửa nha các bạn, mình còn sửa lại, mình làm cái miếng da lại, các bạn thấy không đó, mình làm cái miếng da này mình bọc lại nè. Tay hôm bữa trên mấy kính này cao hơn 1 phút thì nó đội cái miếng da ra, nó kẹt, không có mở kính được. Rồi mình chêm kính lại nữa các bạn, mình cắt mấy cái miếng cao su tròn, mình chêm lại mấy con ốc kính đó, mình chêm ốc kính ở đây nè các bạn, chêm cho nó đừng có bị bể nứt cái kính. Tại vì khi các bạn siết ốc mạnh á thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái chất liệu kính mà các bạn, nó bằng nhựa mà, chứ nó không phải là kim loại đâu. Thì kim loại nó siết vô trong nhựa thì nó sẽ dễ bể lắm. Nếu mà các bạn siết lực nó mạnh quá, mà các bạn siết nhẹ quá thì chạy nó tưng, nó rung. Chêm vô trong 4 con ốc xung quanh, ở trong ở ngoài luôn nha các bạn. Có những món đó mình nói thiệt các bạn luôn á, là phải tự chế chứ. Ở đây vỏ võng, ở đây trang trí đẹp quá các bạn nè. Các bạn xem nè, nguyên nãy giờ vừa chạy vừa nói mà không để ý nguyên con đường các bạn thấy không, xung quanh hai bên đó là nhà thờ. Cái này là của nhà thờ, mình nghĩ vậy á. Trang trí đó,
Đèn đuốc thì đẹp quá trời luôn á, đèn dây rồi có mấy cái trụ lên như vậy nè để mà đỡ đèn ra, đẹp quá. Võ Võng, giáo xứ Võ Võng, ở đây là Thống Nhất, Đồng Nai. Thật ra là trong cái kính này nó có một cái cao su của qua cái xe này kìa, có một cái cao su zin của xe ấy, nhưng mà xài lâu á các bạn. Xe này là sản xuất 2020 21 gì đó, 21, sản xuất 2021. Cái cao su nó bây giờ cũng là 5 năm nó lão hóa rồi, nó mềm nên nó cũng có hiện tượng là không có đàn hồi tốt các bạn. Mà nó gắn cái ốc ở phía dưới thì con ốc chắc chắn là sẽ bằng sắt rồi, cho nên là nó sẽ bị dẹn và nó sẽ bị lão hóa theo năm tháng rồi, mình phải chêm lại thôi. Nên tới giờ mình chạy nè, thấy kính nó bớt rung hẳn luôn các bạn thấy không, êm ru à. Nhiều khi mình nói thiệt các bạn, chứ ra ngoài nhờ người ta chế đâu có đúng ý với mình đâu mà nhiều khi chạy nó không có được, cứ đi tới đi lui cũng phiền lắm. Giống như cái này nè, đó mình đi tới 2 lần 3 lần 4 lần luôn các bạn. Lần đầu là tuần trước làm xong rồi thì nó rung, cái qua đi Phan Thiết về cái mình đi lại một lần nữa, bên nó bận lắm, đông xe quá trời đông luôn. Mình ra mình ngồi 2 tiếng xong cái không có ai sửa cho mình, chứ mình hỏi thăm thì bảo là đang bận nhiều xe của mình. Nó thôi ngày mai mình ghé sắp xếp làm cho mình. Cái ngày mai là ghé là thứ 5 lần rồi á, mình ghé thì bạn cũng bảo là bây giờ chưa có, phải đợi cái đế nhôm về rồi bạn mới gắn cho mình được. Thôi về đi, khi nào có bạn gọi. Mình hỏi là có kịp không, tại vì thứ ba là mình lại đi tiếp nữa mà nó cứ lục cục như vậy đi khó chịu lắm các bạn. Xe mà chạy có tiếng gì kêu mình khó chịu lắm, không có yên tâm. Rồi mình siết lại ốc của cái chống độ dưới đây nữa nè. Chạy lúc mà mình đề máy á, đứng chỗ á, cái chống độ nó bị cà nó kêu cái rét két á. Mình phải đi kiếm con ốc với lông đền chêm vô lại. Chung cũng khá ok, tự sửa các bạn ơi. Mình thấy giống như style của nước ngoài vậy đó, đa số là do it yourself không mà. Chứ ở nước ngoài nó ra tiệm nó vừa xa nó vừa mắc, chứ không phải như Việt Nam mình dễ lắm các bạn. Nhưng mà thực ra làm đôi khi nếu mà không biết làm nó không có được, còn mình biết thì là thiếu đồ các bạn. Nên thấy sửa tạm tạm gì cũng ok rồi, chứ mình sửa nó hay quá. mấy cái chỗ độ xe máy thất nghiệp quá các bạn mình. Nói gì thôi chứ mình dân amateur mà đâu phải là chuyên nghiệp gì đâu mà ấy được. Chứ những cái nào khác như là máy tiện mấy hàng này nọ cũng mới ra thợ làm thôi. Con đường quốc lộ 20 này á, nó có 2 làn thì xe gắn máy sẽ chạy làn trong này á. Sao cái nó chỉ mình quẹo trái vậy ta? Thôi mình cứ đi thẳng đi. Quốc lộ 20 có con đường không biết vô đây mạng móc có bị gì không mà sao nãy giờ thấy chạy không có cái đường xanh nào hết á. Thấy có 4G mà ta. Tới Măng Đa Gui rồi mới tới cái đèo Bảo Lộc, cũng còn một đoạn đường khá dài các bạn. Đó các bạn thấy không, ở xa xa nhìn thấy đồi núi này nọ chập trùng đẹp quá trời đẹp luôn, mặc dù là ở đây đang ở trong thành phố nha. Cái màn những đường này nó cho các bạn cái tốc độ mà các bạn thấy đo đạt được chính xác hơn. Các bạn thấy đo được chính xác hơn một tí so với lại cái đồng hồ xe. Tại vì đồng hồ xe là nhà sản xuất người ta làm ra đó, là nhà sản xuất người ta làm ra nó có sai số nha các bạn. Có nghĩa là khi các bạn chạy 55 thì ở trên đồng hồ này GPS nó đo nó có 50 hơn thôi, 50 đó, cỡ đó, coi như là cộng trừ 4-5 cây số một giờ, mình thấy vậy. Đó nên các bạn xem nhiều khi có những bạn quên đi cho đây, đi quốc lộ 20 đó các bạn chạy 50 thôi, đừng chạy hơn. Nếu mà vô thành thị thì mình nghĩ chạy tầm 40-50 đó, coi là cái biển báo tốc độ tí xíu. Chút nữa mình sẽ chỉ các bạn cái chỗ bên cầu La Nghè á, có 2 cái chốt ở đó căng lắm các bạn. Để coi đi thẳng là Đà Lạt 214 nữa. Ui, giờ ngáp luôn rồi các bạn ơi. Chắc chạy gió mát hiu hiu không? Buồn ngủ. 23 độ các bạn, có nghĩa là sáng giờ vẫn cứ cỡ đó vậy đó, không có hơn, mặc dù là 8 giờ 20 nắng lên rồi. Cầu La Nghè đây các bạn ơi. Cầu này cũng khá đẹp các bạn. Cầu này xong rồi đó các bạn. Các bạn chạy cẩn thận tí nha, tí nữa mình sẽ quay cho các bạn cái địa điểm nào nguy hiểm nè, các bạn lưu ý. Chứ ở đây là các bạn sẽ bị bắn tốc độ á. Qua khu vực cầu này xuống chút xíu á, các bạn chạy cho mình 50 thôi nha.
chúng ta qua bên Định Quán rồi đó. Mình bị hốt rồi các bạn ơi. Dạ chào anh. Kiểm tra giấy tờ hả anh? Dạ được anh, không vấn đề gì. Em đi phường nên đầy đủ lắm anh. Giấy tờ xe. Giấy tờ xe hả anh? Dạ. Đây các bạn ơi, bị sức cái chỗ mau gắn camera rồi. Nhưng mà cái chỗ làm này cũng VIP lắm nha các bạn. Sửa cái nón xong các bạn thử biết vô đây sau nữa. Bung ốc, bung đồ, bung tá lả luôn các bạn. Ai, cất đồ vô đi thôi các bạn. Lần đầu tiên mình được sửa xe ở cái chỗ VIP như vậy á. Mấy anh hỏi thăm quá trời luôn. Có một anh cảnh sát cơ động đây quẹt cái logo của mình chắc đăng ký kênh rồi các bạn ơi. Lần đầu tiên được cảnh sát cơ động đăng ký tên á. Không biết nên vui hay nên buồn. Nếu mà đứng góc độ nếu mà đứng góc độ á, người làm content rỉa to á các bạn, ai đăng ký kênh mà mình cũng vui hết trơn á. Mà bị dính dép phạt á các bạn thì coi như là an ủi. Rồi đứng ở góc độ người đi xe máy các bạn là không có mong muốn cái chuyện đó xảy ra. Mình tiếp tục hành trình thôi các bạn ơi. Mình sẽ chạy tới Mandagui. Thì các bạn lưu ý nãy mình nói thấy mình nói đúng không? 50 cây số một giờ cho các bạn, mà chạy nhiều là thấy xong rồi đó. Nhưng mà hên mình nãy mình có cảm ơn mấy anh đó các bạn. Mình cảm ơn mấy anh đó tại vì cái anh thổi mình vô kiểm tra nồng độ cồn. Mà tự nhiên cái mình thấy cái mau này các bạn thấy mình gịch dây không? Nó sức bung bét ra hết luôn các bạn. Bởi vì nhiều khi người ta nói là trong cái rủi có cái may á, thì mình thật sự luôn là may mắn là thổi vô chạy không có rớt cam. Mình nói thiệt các bạn, cái con cam nó sinh sáu này mình là rớt cái mình nói thiệt luôn, không phải mình sót tiền đâu mà mình sót vì cái công mình chạy tới đây xong rồi bây giờ một là mình đi tới mình đi du lịch, còn hai là mình đi về luôn. Các bạn hình dung được không? Đi làm mô tô vlog mà không có camera, mình nói thiệt các bạn, nó giống như là đi ra chiến trường mà không có vũ khí vậy đó. Cho nên mình cảm ơn các anh ấy vừa mới sức cái miếng cao su này xong rồi, không phải là vấn đề nha, mà là vấn đề là sức hết luôn cái nguyên cái mau này luôn các bạn. Nếu các bạn thấy may mắn không? Thật sự may mắn các bạn. Nhờ mấy anh ấy mà mình đỡ bị rớt cái camera, mất đi chuyến hành trình của mình. Và nếu mà xét về góc độ tài chính luôn á, dù nhẹ thì chày hư cái kính ngay đây nè, thay cũng 500-700 ngàn. Nặng là bể màn hình, bể phía sau. Trời ơi các bạn, thay màn hình cho mấy con này cũng đâu có rẻ đâu, chua lắm các bạn. Mà gửi hãng bảo hành thì lúc đó là mình nghỉ làm vlog một thời gian. Mình nhắc lại là các bạn qua cầu La Ngà, các bạn chạy 50 cây số tuân thủ tốc độ quy định thôi cho nó an toàn, nó tốt các bạn ơi. Theo mình thấy thì tầm 50 cây nữa mình sẽ tới Mandagui. Mandagui là cái nơi mà mình cũng tới nhiều lần. Trong đó là có một lần đi team building với lại các bạn trong team FPT Software của mình. Hồi đó vui lắm các bạn, đi chơi cũng vui. Đợt đó là qua đêm cắm trại, đốt lửa, ăn uống này nọ. Xong sáng cái chơi đó xong rồi cái mọi người xách xe dần dần đi về. Vui lắm các bạn, ai cũng có thời trẻ hết trơn á. Mà trẻ thì các bạn cứ nên đi chơi, đi đây đi đó với mọi người nhiều vô, ráng kiếm tiền để mà đi chữa lành đi các bạn ơi. Còn hồi nãy là các bạn mới đi chữa lành mà các bạn chạy nhanh quá tốc độ thì lúc đó là không phải chữa lành các bạn, mình nó chữa rách túi luôn các bạn. Rách lần mấy triệu không mà đâu có rẻ đâu, mà trong khi đó đi chơi rẻ lắm. Ở đặc sản của Định Quán nè các bạn, đây là đá chồng. Chỉ riêng ở Định Quán là có mấy cái hòn đá chồng này mà mình nhìn nó mình thấy ớn các bạn ơi. Không biết bão cấp mấy nó có rớt. Ui xe nó vườn nữa kìa. Đường thành phố mặc dù là nét đứt thiệt á, nhưng mà băng như vậy nguy hiểm lắm. Đây là đặc sản của Định Quán nha, đá chồng. Mình sợ nó rớt lắm các bạn, đi ra xa luôn mà không biết làm sao, mà ở đây nó cũng có một cục ở đây thì làm sao mà né được. Đây có cây xăng luôn nhưng mà hình như không phải petrolimet. Mà xe mình còn nhiều mà, để mình coi coi. Đi còn được 300 mấy chục cây lận. Sáng giờ đi cũng phải là 110, 120 rồi. Tổng xe của mình đi đang là 19.847 cây số nha. Mốt mà mình có bán xe mình cũng để nguyên thôi chứ mình không có trả hay tour máy đâu các bạn, nên cũng không có lo. Gần 20.000 cây rồi đâu có ít đâu. Xe đi phượt. Mà dạo này gần đây mình mới đi nhiều chứ hồi xưa đâu có đi nhiều đâu. Ở đây cũng có cục đá nữa đó các bạn. Nhìn có cái lạ nè, không biết các bạn biết lạ gì không? Đó chính là cái vạch kẻ đường ở giữa các bạn, không biết tại sao nó lại thành màu trắng nha. Màu trắng là vạch kẻ đường cùng chiều, còn màu vàng là vạch kẻ đường ngược chiều á. Đây mới thấy được cái vạch vàng nó mờ nè.
Chắc do người ta đi thường xuyên, người ta quen, người ta biết cái đường này là đường hai chiều các bạn, chứ kẻ như vậy là nguy hiểm lắm. Nếu mà người nước ngoài người ta đi người ta không biết nha. Đây nào, đây là nó thành màu vàng lại nè các bạn thấy không? Mình có tưởng nó ban đầu do đi nắng cái mắt mình nó bị hoa các bạn. Ok, thôi mình đi tiếp thôi các bạn ơi, ăn uống no say rồi. 10 giờ 26 cho 10 giờ 30 đó. Bây giờ mình nghỉ cũng tầm nửa tiếng hơn tí. Thường ăn xong là mình nghỉ chứ không có vội vội vàng vàng, cho nên là mình đi thấy thông thả lắm. Nghỉ mà thấy ổn rồi mình đi tiếp thôi. Giờ mình đi thẳng ra thôi mà không biết tại sao nó, không lẽ là do mình hết 5G á. Mình có bật 4G mà sao nó không load bản đồ được ta. Ồ, khu vực này xe hai bánh chạy được bên trái nè. Mình ra ngoài chạy cho nó khỏe. Ở Tân Phú vẫn là trong Đồng Nai nha các bạn, chưa có ra khỏi Đồng Nai đâu. Đây. Wow, giáo xứ Thọ Lâm, nhà thờ to đẹp lắm các bạn ơi. Mình thấy kiểu kết cấu nó cũng giống giống như nhà thờ con gà ở Đà Lạt á. Tới đây rồi á, các bạn có thấy không khí chữa lành chưa? Mát mẻ lắm nha các bạn. Ngoài trời đang là 28 độ C á, mà gió thổi mát rượi à, không mang không khí lạnh nha, mát nha. Đó, đi xuống dốc này, ôi, giáo xứ Kim Lâm. Mandagui còn 7 cây số nữa các bạn ơi. Mình tới gần cái ngọn núi ngọn đồi hồi nãy nó xa xa nè. Này giống như đồi trọc vậy đó, không có cây cối nhiều. Mà mưa hay là lũ gì nọ nó sạt lở xuống kinh lắm. Các bạn lưu ý là chạy khúc này là nãy mình thấy có 60 đó, mà mình không dám chạy 60, mình chạy tới 50 thôi. Wow, các bạn thấy chưa? Đó, không khí chữa lành nè. Rồi giờ 45 là mình đã tới gần Mandagui rồi. Đi ra Bảo Lộc chắc cũng còn 50 cây số nữa thôi, cũng gần lắm các bạn. 50 cây mà chạy đường trường như vậy tầm tiếng à. Chắc tầm 12 giờ là mình tới ngay Bảo Lộc luôn á. Đường đi du lịch sướng quá hả? Hello. Thích nha. Mình nghe nói là đi đường Đà Lạt mà đường DT 725 á, ngay cái khúc này có chỗ quẹo nè. Thấy nhiều anh em đồng nghiệp đi quá trời luôn. Thấy cũng thích. Chưa đi bao giờ luôn. Đây có nhà thờ Mandagui thì phải. Đó, giáo xứ Mandagui. Như vậy đâu đây nè. Nó chỉ mình đi đâu vậy ta? Tự nhiên quẹo phải chi đi thẳng được rồi. Là khúc này cấm xe hơi cái nó kêu mình quẹo. Không, mình cứ đi thẳng thôi. Mà đúng không? Khi nào vô thành phố Bảo Lộc mà. Đúng rồi đó các bạn ơi. Mình có một cái điểm stop ngay khu này nè. Mà cứ nhớ là đi Bảo Lộc không mà nên đi thẳng. Nguyên cái núi đẹp quá trời luôn các bạn. Giờ anh em làm sao quẹo đây? Quẹo đây xong bọc ra đường kia. Điểm nào mình quên mất tiêu luôn á. Nhưng mà không biết xe vô được không nha. Nếu cái xe vô được thì mình ghé mình check in. Một trái ở đây. Đường Kim Đồng. Ồ.
Cái điểm mình là cái điểm gì ta? À, mình ghé mình bấm vô cái điểm ăn Nagui gần đây để cho nó làm cái điểm point đến thôi chứ không phải là mình ghé địa điểm gì. Nhưng mà ở đây đẹp các bạn thấy vậy không? Xịn sò luôn. Thôi quay ra mình đi qua điểm tiếp theo. Lành này các bạn ơi, chưa có lên đèo lên đồi gì hết á, nhưng mà nhìn đẹp lắm. Mỗi nơi mỗi cảnh nó có cái nét đẹp riêng của nó các bạn, phải đi vào mới biết được. Xã Đạ Hoai, tên khó đọc quá à. Đó, ở đây là hết thành thị rồi, chắc đi được 60 cây số 1 giờ đó, nhưng mà mình chưa có đi nhanh, đợi thấy cái bảng rồi mới yên tâm các bạn. Đây có bán sầu riêng. Đó, có con mang các bạn thấy không, mình đâu có dám đi nhanh đâu. Đó, các bạn thấy chưa? Kinh nghiệm của mình là không bao giờ sai được các bạn. Các bạn hãy tự tin vào bản thân mình đi, nhưng mà đừng có tự tin vào tốc độ nha. Cái này mình khuyên thật lòng luôn á. Nãy mà chạy 60-70 là thấy xong rồi. Nhớ nha, cái trạm trước Cơm Niêu Suối Hồng á. Giờ mình có con mang á anh ơi. Chắc dân ở đây á, chắc người ta không quan tâm đâu. Chỉ có người du lịch như mình mới quan tâm thôi. Wow, đẹp quá các bạn ơi. Chữa lành ở đây nè. Trời ơi. Có địa phận đèo Chuối rồi các bạn ơi. Giờ mình sẽ đi vượt đèo nha. Thường đi đèo á, các bạn đi tốc độ tầm 40 à, không nên đi nhanh lắm. Nhưng mà đèo Chuối thì nó không có dài, cũng ngắn à. Đèo Bảo Lộc mới dài các bạn. Các bạn đi tới đèo Chuối á, cái không khí bắt đầu nó mát lạnh xuống, mà nghĩ đây tầm 26 độ nè, do nắng nó lên hơi cao á. Vô đây là địa phận Lâm Đồng rồi, không khí mát mẻ lắm. Nếu mà đi Đà Lạt á thì nó tầm 21 tới 25 độ. Còn ở ngay Bảo Lộc á nó vẫn còn mát mẻ thôi, chứ nó không có lạnh hay là nó xuống nhiệt độ cao như là bên Đà Lạt lắm. Thực sự đấy, lần trước á mình có nghe nói là đèo Pren với đèo Bảo Lộc á nó bị sạt lở này nọ, mà bạn mình đi vừa rồi cũng bình thường, thấy là có sữa này nọ xong hết rồi. Đẹp quá các bạn ơi. Ở đây cũng chỉ mới là đèo Chuối á, cái mực cao đó không có cao lắm các bạn. Mình coi nó cách mực nước biển 170, 180 mét thôi à, không có nhiều. Ồ, xe nó vượt đó kìa. Chạy mấy đường nhỏ này ớn xe nó vượt đó. Nhiều khi đang nói chuyện không để ý, lại xe tiếp, né vô thôi. Ở đây mà có biển báo là ngập lụt nước chảy xiết nữa hả? Cao hơn mực nước biển tới 150 luôn mà có ngập lụt, mình cũng không biết ở đâu ra luôn á. Các bạn nào biết không, để lại comment bên dưới giúp mình với. Cái khu này núi à, chắc nước trên núi đổ xuống hả? Trên núi đổ nước gì? Ôi, đây các bạn ơi.
Để đi tới cái đèo Chuối này á, các bạn phải trải qua cung đường từ Hồ Chí Minh á. Ở đây cũng phải là 100 mấy, gần 160 cây số. 100 mấy chục cây số để được thưởng thức, thưởng lãm cái nơi này. Và các bạn cũng có thể ghé qua Măng Đa Gui. Đó, các bạn có thể ghé vào đây chơi nè, tham quan nè. Mình đi Măng Đa Gui rồi. Không biết các bạn có biết không chứ mình không có quảng cáo nha. Nhưng mà trong Măng Đa Gui á, có một cái nhà hàng. Nhà hàng này á, bán mấy cái món đặc sản về như là rau rừng xào này nọ. Ngon lắm các bạn. Rau sạch ngon và thơm. Ăn có cái hương vị riêng của rau á. Mà giá thì mình nhớ hồi xưa mình ăn mấy năm trước nha, chứ không phải là dễ nha. Dĩa rau rừng có tầm 100.000. Người ta xào cho các bạn luôn, có ít thịt bằm này nọ nữa. Hết sảy. Các bạn có thể kêu cháo hay là kêu thêm cơm phần gì đó. Nếu mà đi chung nhiều người mình nghĩ ăn như vậy nó ngon mà nó cũng rẻ nữa. Giờ này còn có sương mù nữa hả? Hay là mây? Người ta bảo lên Bảo Lộc săn mây được đó các bạn. Nhưng mà săn mây thì mình nghĩ là đi sáng sớm này nọ, lúc mà cái thời tiết mà nó còn mát mẻ lắm. Cầu Đại Quay, có mấy con suối nhỏ nè các bạn. Đó. Các bạn nhìn nước xa xa đẹp không? Đó. Nó sảy luôn. Đây có khu dã ngoại kìa. Các bạn thích thì vô đây dã ngoại cắm trại. Tới Bảo Lộc chắc còn 30 cây nữa. Chắc cũng sắp tới đèo rồi. Các bạn nào mà chưa đổ xăng á, thì chịu khó kiếm cây xăng ở đây đổ nha. Ở phía trước nãy cũng có một cây nữa. Cái đi đèo mười mấy cây á. Tới đèo Bảo Lộc rồi các bạn ơi. Giờ bắt đầu lên đèo thôi nha. Đi được 170 cây số rồi. Ở đây chỉ chạy được có 40 thôi. Đi đèo á, thì các bạn chạy cũng tốc độ vừa phải thôi. Không nên vượt qua những cái đoạn nào mà người ta cấm vượt á. Nó là nguy hiểm lắm, người ta mới cấm các bạn. Đảm bảo cho bản thân của mình an toàn và cũng tránh ảnh hưởng tới người khác. Với lại các bạn chạy xe sau mấy cái chiếc xe tải á, thì đôi khi cũng phải chấp nhận một tí. Nó lên chậm lắm. Nhiều khi nó lên không nổi, nó tuột á. Cho nên các bạn hạn chế đừng có chạy phía sau của nó. Nhất là mấy cái xe mà tải trọng cao nha. Còn khúc nào mà các bạn thấy vượt được thì các bạn vượt. Cũng hạn chế các bạn. Chủ yếu là như đó các bạn thấy không? Đi cái này ngắm cảnh là chính à. Đó. 11 giờ rưỡi rồi. Mà trên đây á, đèo nó mát lắm các bạn. Tầm 28 độ. Trên đèo hiện tại đang là gần 470 m so với mực nước biển. Mình đang có chiều hướng đi lên nữa. Không biết lên tới đỉnh đèo là bao nhiêu, chắc cũng cỡ tầm 1.200 gì đó. Nên là không khí nó sẽ lạnh dần và nó sẽ bắt đầu là xuống độ chút xíu. Mình trang bị sẵn rồi, cứ việc chạy thôi. Nó xe nó vượt, các bạn thấy không? Rất là nguy hiểm. Những cái đoạn này thật sự là cấm vượt đó các bạn. Chắc mình cũng đi ở giữa giữa thôi chứ không dám ban ra ngoài, nhiều khi xe ta vượt. Đẹp quá các bạn ơi. Giờ này còn sương nè. Đó. Ở đây có camera bắn tốc độ nha. Các bạn chạy cẩn thận. Khúc này không biết có sạt lở không, có ta luy nè các bạn. Nó chặn bớt đất đá thôi chứ. Mấy cái miếng mỏng này đâu có được bao nhiêu.
cách Di Linh 54 cây số nữa. Nếu mà đi Đà Lạt á, mình có thể chọn chuyến đi DT725, được nhiều anh em trong cộng đồng phượt thủ á, đề xuất hết. Đi nó ra được cung đường khác nên đỡ kẹt xe hơn và nó xa hơn một tí thôi các bạn. Nhưng mà mình nghĩ nếu mà view nó đẹp rồi mọi thứ nó ok hết á, thì mình thấy nó xứng đáng. Qua mấy cái đèo này đèo nọ, trong nó có đèo Con Ó này nọ nữa. Đây có camera bắn tốc độ này. Trên này là bắt đầu người ta lắp nhiều thiết bị ghi hình rồi. Đó, khúc cua đẹp tuyệt vời. Thêm camera. Mấy cái camera đó các bạn là cái loại mới á, nó bắn được cả ban đêm nữa, chứ không phải là giống như mấy cái loại cũ cũ mà nó mớm dài dài á, nó bắn ban ngày là chính xác thôi, còn ban đêm thì tùy lúc đó các bạn. Nếu có ánh sáng thì nó bắn được, còn camera kia hồi nãy là camera hồng ngoại, độ phân giải nó cao lắm. Mà thêm nữa là người ta cũng áp dụng thêm cả về công nghệ AI, machine learning vô á, cho nên là việc đọc biển số xe rồi dò này nọ tự động nó nhanh lắm. Thấy chữa lành rồi các bạn ơi. Cách Bảo Lộc 17 cây số nữa. Nếu mà xuống đèo này xong là đi tầm 7-10 cây gì đó là tới rồi. Đẹp quá các bạn ơi. Ở đây không được dừng xe đâu. Đó, các bạn thấy sâu thăm thẳm không? Gần đây có camera nhiều lắm. Bây giờ là mình lên tới gần 600 mét so với mình nước biển rồi. Cái lỗ tai của mình nó bắt đầu có phản ứng các bạn. Bắt đầu cái nhiệt cái độ cao lên cao á, cái áp suất bắt đầu nó. Đây là khúc cua chữ Z nha. Những cái biển báo này các bạn chạy hết sức cẩn thận. Không khí mát quá, 27 độ, mình nghĩ hồi nó còn xuống 26, 25 gì đó. Mát lạnh lắm các bạn ơi. Tuyệt vời luôn. Bạn thấy đẹp không? Đây là cầu Bảo Lộc nha. Các bạn thấy đẹp không? Mát quá. Mình nghĩ các bạn xem video của mình á, thì mình nghĩ chắc hầu như là đa số 80-90% các bạn cũng đã từng đi đèo Bảo Lộc hết rồi, chứ cũng ít khi nào mà không đi lắm các bạn. Ai trong chúng ta cũng đều thích đi du lịch hết á, mà đèo Bảo Lộc là một trong những con đèo mà các bạn hồi xưa đó giờ nha, các bạn muốn đi Đà Lạt là các bạn phải đi qua đèo Bảo Lộc đó. Còn đèo Prenn thì sau này thôi, hồi xưa là mình nhớ là đi đèo Mimosa nhiều.
Đèo Mimosa là một trong những con đèo cũng lâu rồi mà xe tải thường đi nhiều lắm. Sau này cái người ta đi qua tuyến đèo Ren á, đi vô nó gần hơn. Đẹp quá các bạn ơi. Khí hậu như thế này, mát mẻ như thế này, cần chi đi châu Âu đâu các bạn. Đâu cần chi phải đi qua châu Á như Nhật Bản, Hàn Quốc đâu. Ở đây cũng mát mẻ, lạnh nè. Có ai nào thích sau này dọn lên Đà Lạt sống ở luôn không? Nó vượt y ớn quá các bạn. Mình không có đường né luôn á, chỉ có nhiêu đây thôi à, sao né được. Lên tới 731 mét so với mực nước biển rồi nè. Quên nữa, chia sẻ với các bạn một tin. Hôm nay là 20 tháng 1 2026 á. Cũng gần 1 năm mình làm YouTube rồi đó. Chính xác là tầm 10 hay 11 tháng gì đó, mình không biết tính làm sao nha. Tại vì ban đầu là mình không có biết cái gì hết. Mình cũng mày mò là mình tìm hiểu về camera để quay khi mà đi phượt á. Rồi mình coi, mình đi tìm hiểu, rồi mình đi chọn mua xong rồi bắt đầu tìm cách để edit video xong rồi mình phải tìm hiểu thêm về YouTube, về tạo kênh này nọ các bạn. Chính xác là cuối tháng 2 mình bắt đầu làm việc đó. Và cái video đầu tiên mà mình đăng lên đó là ngày 25 tháng 3 2025. Đó là video đầu tiên của mình về đi vượt, và hiện tại nó vẫn còn đang sống và nó đang chạy các bạn. 12.000 lượt view, gần 13.000 rồi. Thì hôm nay á là coi như 10 tháng đi. 10 tháng mình làm video rồi, mình đang được, hồi tối lúc mà mình dậy là được 989 subscribe các bạn. Sáng giờ là lên được 4 subscribe rồi, hiện tại đang là 993 subscribe. Và mình không biết là hôm nay có được may mắn là vá cột mốc 1.000 subscribe không các bạn. Về lượng subscribe á, thì mình gần đủ rồi. Có nghĩa là chạm cái mốc mà có thể bật kiếm tiền á, nhưng mà còn thiếu thôi. Thiếu là thiếu giờ xem á. Mình mới được có 2.000 mấy, giờ xem 2.300. Mà yêu cầu bật kiếm tiền là 4.000 giờ xem lận. Thật ra thì đợi chút xíu nha. Thật ra thì chia sẻ với các bạn đó là qua nó luôn ghê quá. Ra thì chia sẻ với các bạn luôn đó là đôi khi đó, nhiều anh em mà moto vlog giống mình vậy nè, cũng hào hởi lắm, mới vô thì cố gắng đi quay, đi up YouTube này nọ. Sau đó mọi người bắt đầu nhận ra một sự thật, đó là cái kênh của mình nó ít lượt xem, ít lượt view, ít subscribe á các bạn. Lâu dần cái đam mê, cái niềm gió mát lạnh các bạn, 26 độ. Cái niềm đam mê mà gọi là trở thành YouTuber các bạn, nó nguội dần, giống như là bây giờ gió đang thổi nè. Nhiều lắm các bạn. Nếu mà coi trên cộng đồng nó nhiều lắm, có nhiều bạn bè làm 2-3 năm, 4-5 năm gì đó đồng âm rồi đó. Video cũng nhiều mà đôi khi cũng mất vài trăm subscribe à. Chứ mình thì chắc cũng được may mắn, nhiều khán giả bạn bè thích. Đôi khi mình đi chơi, đi quay đâu đó thì cũng có nhiều người hỏi. Người ta cũng hỏi thăm rồi người ta subscribe kênh, người ta xem. Mình không biết mình có khiếu hay không, chứ mình thấy làm nó cũng tèn rồi các bạn. Đôi khi mấy cái video mình nhập tâm, mình đầu tư vô lắm nha, làm 2-3 tuần gì đó mà lượt view nó có 200-300 view rồi. Nhiều khi nhìn cũng nản lắm, mình tính bỏ cũng vài lần trong cái khoảng thời gian này rồi đó các bạn. Mình cũng đang cố gắng làm vài video cuối nữa, tại vì mình nghĩ cũng cần phải đi làm, cũng cần phải có kinh phí để nuôi cái đam mê, nuôi cái ước mơ của mình nè các bạn. Bây giờ sự thật thực tế là
Khi mà các bạn bật được kiếm tiền được 1.000 subscribe, các bạn được 4.000 giờ xem á, thì nó cũng chỉ mới thật sự các bạn chỉ là cái bước đầu tiên, cái bước chân của mình á, nó bước vào cái nghề YouTube thôi, YouTuber đó. Còn một cái sự thật sau lưng nữa là nhiều bạn mới biết đó sau khi mà làm xong đó, tại vì có ai nói các bạn nghe đâu. Như mình đó thì mình tìm hiểu là các bạn được 100.000 lượt view á, 100.000 lượt view nha, mà cái lượt view này á chỉ là con số view thôi chứ nó không có phản ánh được cái gì hết các bạn ơi. Mình nói trung bình đi 100.000 lượt view, nhưng mà cái video của bạn á đâu đó tầm như là 10-20 phút đi, thì số lượng quảng cáo nó nhiều á, thì các bạn mới có cái tiền quảng cáo của YouTube nó trả các bạn nhiều. Chứ các bạn được 1 triệu view á, mà người ta vô nó coi các bạn có 1-2 phút rồi người ta phát ra thì mình nói thật luôn là không bao nhiêu tiền đâu. Thậm chí đôi khi cái tiền mà YouTube nó trả cho các bạn lâu lâu $100 bạn rút ra được á, các bạn bị trừ thuế xong rồi các bạn cũng đóng thuế bên Việt Nam nữa, thấy cũng không còn bao nhiêu, nhiều khi nó không đủ để đổ xăng nữa các bạn. Nên đôi khi nó mang cái tính chất gọi là tinh thần, mang tính chất là đam mê hay là lưu trữ kỷ niệm cho nhiều anh em vượt thủ mô tô vlog trên YouTube thôi. Còn cái con đường mà trở thành một YouTuber nổi tiếng giống như là mấy cái kênh lớn thì thật sự rất là khó. Nó là một quá trình dài các bạn. Nó giống như là các bạn xây dựng công ty vậy đó. Công ty bạn mới xây dựng lên thì làm gì có khách hàng, làm gì có doanh thu, làm gì có lợi nhuận lớn đâu. Nó phải qua năm qua tháng tích lũy và một cái hành trình gì đó nó dài. Thật sự là vậy á, cho nên là mình cũng muốn nhắn gửi đến những bạn nào mà đam mê làm mô tô vlog á, thì hãy giữ vững tinh thần, hãy luôn học hỏi cũng như là kiên trì đến cuối cùng á, thì các bạn sẽ đạt được cái đích mà các bạn mong muốn thôi. Với điều kiện là phải có thời gian, cái gì cũng vậy, cũng cần thời gian hết. Mình thì không biết có đi tiếp hay không, có gắn bó được lâu hay không. Video nào mình đã quay và mình đã làm qua đó thì thật sự đó đều là những cái tâm huyết của mình hết các bạn. Đôi khi tâm huyết thì có nhưng mà kỹ năng, kiến thức thì không, cho nên là nó không có được trau chuốt, không có được đẹp như những cái người khác làm nữa các bạn. Quan trọng nhất là mình học được đó chính là các bạn phải làm được video, ra được video, hãy đăng nó lên đi, rồi các bạn sẽ học hỏi và các bạn sẽ cải tiến nó dần dần. Còn các bạn chờ hoàn hảo là phải đợi video đẹp, đầy đủ thông tin này họ đăng lên thì thật sự rất là khó. Ai cũng đều phải trải qua cái giai đoạn là mình từ lúc một người chưa biết gì, làm nó dở thì tới làm nó ổn, và cuối cùng là có phát triển được á, thì nó mới làm thành tốt. Nó y chang những cái con đường nghề nghiệp mà những cái ngành nghề khác á, nó không khác gì đâu các bạn ơi. Ui, tháo biển số là chạy rồi. Mình cũng thấy mình may mắn đó, tại vì qua mấy cái bình luận của các bạn ở trên kênh đó thì người ta đôi khi cũng thích xách xe đi như vậy đó, mà vướng bận nhiều thứ lắm các bạn. Không công việc thì cũng gia đình rồi con cái này nọ, sắp xếp không có được. Đôi khi là không có sức khỏe nè, đôi khi các bạn cũng muốn có một chiếc xe tốt tốt hơn đi cho nó an toàn nè. Nhiều khi kỹ tính mà các bạn. Mình thì quan điểm là đi xe nào cũng được, nhưng mà nếu mà các bạn có điều kiện á, giống như nên đi những cái con nào mà có thắng ABS á. Mình thấy thắng ABS cực kỳ quan trọng, rất là tiện các bạn, tiện lợi và nó bảo vệ mạng sống của mình. Biết hôm nay mình quay phim có nhiều không chứ cảnh đẹp quá trời luôn. Mình lúc nào cũng mang theo 2 cái thẻ nhớ hết các bạn, 2 thẻ 256 á. Đi Google nhiều khi cũng hên xui lắm. Ủa, nó giỡn mình, nó chỉ mình đi xong nó kêu mình vòng lại xong vòng ngược lại. Ai mà rảnh gì đi. Trời ơi, làm gì vậy bạn? Đâu, bạn muốn mình đi đâu? Đây dốc các bạn, quẹo xuống, các bạn cẩn thận đừng có nghiêng xe quá, nó ngã xuống một bên các bạn chống chới với luôn. Ê, từ đây xuống nhìn đẹp lắm nha các bạn. Nó không khác gì thành phố Đà Lạt hết trơn á. Đồi dốc rồi các bạn thấy nhà dân ở dưới, đằng xa xa có khói lam chiều bay lên kìa. Biết lên video thấy bạn thấy hết không nha. Xa xa nữa là núi á. Đi thẳng vô trung tâm luôn các bạn, đi tham quan mấy cái điểm trong trung tâm Bảo Lộc luôn. Mình có xét một cái điểm cách đây dưới đây nè, nhưng mà do mải mê tâm sự á, mình đi lố rồi các bạn. Chút nữa mình quay về cái mình check in cái chỗ đó sau nha. Tham quan xong rồi chắc nghỉ trưa tí, rồi mình đi một lèo vô mấy cái điểm check in khác, rồi mình rong ruổi đi về các bạn. Đi trong ngày thôi. Cái này Hồ Đồng Nai nha. Đó, điểm tham quan đầu tiên của mình là Hồ Đồng Nai. Và đây cũng là cái bùng binh, chỗ này đẹp nè, bùng binh bưu điện. Mình không biết tên nó gì, mình gọi đại vậy thôi. Xuống đây chụp hình check in một cái. Gần tới điểm tham quan rồi các bạn ơi. Mà hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đi châu Âu nha.
đảm bảo là các bạn sẽ thích luôn. Đúng luôn, châu Âu á các bạn. Chào mừng các bạn đến với nhà thờ Thánh Mẫu. Bạn thấy giống châu Âu không? Để mình vòng xe lại cho các bạn xem nha. Đó, bạn thấy giống không? Lối kiến trúc đặc trưng của châu Âu đó các bạn. Các bạn thấy đẹp không? Mình không biết trong đây có cho chạy xe giờ trưa như vậy không, cũng làm phiền á các bạn. Mình cũng chạy thử thôi, còn nhà thờ thì mình thấy đóng cửa rồi. Nên chắc bãi giữ xe này. Tượng Đức Mẹ, có suối luôn các bạn. Rồi, mình tham quan sơ qua check-in thôi các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ vòng về trung tâm của Bảo Lộc. Mình sẽ ăn trưa xong mình nghỉ ngơi tí xíu. 3 giờ chiều rồi. Mặc dù là ở đây trời mát mẻ nhưng mà nó vẫn nắng các bạn. Thành ra mình quyết định nghỉ trưa thêm tí cho nó khỏe người. Mình còn tầm 2 điểm đến nữa. Thì cái điểm này là mình không biết có vô được hay không. Còn cái điểm kia mình có coi rồi, mình nghe nói là đường vô khó lắm các bạn. Giờ mới có 3 giờ, qua đây xong cái mình vòng qua kia tầm tiếng. Tầm 4 giờ chiều á. Ở đó ngắm cảnh tuyệt vời luôn các bạn. Ngắm cảnh xong cái mình đu đèo Bảo Lộc mình về thì qua đèo xong là mình chịu tối rồi. Nên không có sao hết. Mình chỉ sợ khúc buổi tối đi đèo thôi. Sương nó xuống, đẹp quá các bạn. Nhà cửa nè. Không biết các bạn thấy sao chứ ở ngoài nhìn nó đẹp lắm. Tại vì nó có cái độ cao dốc thoai thoải á. Còn chụp hình lên hay là quay video mình sợ nó không có thể hiện được cái độ sâu đó. Đó, mình nói các bạn là ở phía xa có mấy cái đó, nhà trên đồi luôn nè. Đúng rồi, hình như là hồi xưa mình ở cái Sen Villa trên đây nè. Các bạn thấy không? Ở đây check-in con đường mà các bạn. Xịn sò luôn á. Các bạn ơi, tuyệt vời luôn. Các bạn thấy không? Góc này nguy hiểm nha. Ở đây cũng cao đó các bạn. Nếu mà cái ngã ba hồi nãy mình đi thẳng là mình sẽ ra thác Đam Ri. Còn mình quẹo đây là sẽ ra ngã ba Tâm Châu. Mình đang trên đường đi vô đồi chè Bảo Lộc á. Mình không biết là có được vô tham quan hay là nó mở miễn phí gì không. Thấy người ta đánh giá cái mình lên plan mình gắn vô chung trong cái tuyến đường của mình á. Không khí mát mẻ trong lành, 27 độ. 3 giờ 10 phút buổi chiều luôn. Ngoài ở đây là nó gọi là ngã năm Đam Ri, phường 2 Bảo Lộc. Đây đẹp lắm các bạn, không biết có dám xuống dốc check in không chứ mình không dám rồi đó. Dốc cao quá sợ quay xe không được mà không quen đó các bạn. Chứ quá trời đẹp luôn. Cũng gần tới rồi. Đi thẳng lên xong quẹo trái, quẹo phải. Rồi quẹo phải vô bọc ngược lại. Đẹp nè các bạn thấy không? Quẹo phải ở đây hả? Từ nha. Qua cái cua này quẹo gắt cái tay phải luôn. Ở đâu ta?
còn tí nữa. Cái đường nhỏ không có đi được không? Đây có con đường nè, một con đường nhựa các bạn, quẹo vô, sau đó chạy thẳng lên, quẹo vô trái vô đây nè. Có nghĩa là check in ở đây đó hả? Đây gọi là đồi chè Bảo Lộc đó hả các bạn? Có vậy thôi hả? Các bạn thấy sao? Đẹp các bạn. Nó chỉ mình đi đường kia luôn đó hả? Thôi đi thử vòng bên kia đi. Đi đường kia cho nó xuống đẹp đẹp tí coi, biết đâu được. Hay sợ đi không được nha. Cứ đi thẳng không được sao mà phải quẹo phải rồi quẹo trái gì. Đường phức tạp vậy. Thôi không đi đâu, đi thẳng luôn. Đúng rồi, nó đi thẳng xong rồi đỡ đi một vòng cái gì đâu mà phải quẹo đây. Chắc nó chỉ mình đi coi đường thôi. Đây, trên đường đi xuống. Trái ở đây. Nãy đường đi lên thì nhìn hơi khó. Đó, chỗ dốc đó, xuống check in đẹp lắm. Mát lắm các bạn. Giờ là 3 giờ 20 chiều, 28 độ nhưng mà gió vẫn mát lắm. Nó vẫn đi đường và đó, khỏi phải đi đường vòng chỗ U xuống đây. Mà cái đồi chè Bảo Lộc hồi nãy á, nhiều khi á, các bạn lên các bạn đi tham quan, các bạn hỏi thăm người dân xung quanh biết đâu tìm được đường vô nha. Do lịch trình của mình cũng có giới hạn, với lại là mình chạy tới cái điểm đó là chính chứ không phải là đi review du lịch, cho nên là tới đó thì mình ngưng mình quay về thôi các bạn. Đối với mình thì cảm giác đi tới cái nơi mà mình đã lên kế hoạch á, đẹp, các bạn chụp hình nè. Đối với mình thì cảm giác đi tới nơi mình đã lên kế hoạch đó là một cái niềm vui, một niềm hạnh phúc rồi, chứ không phải là tìm cho bằng được cái chỗ đó nha. Nên quan điểm của mình nó hơi khác chút xíu các bạn. Mục đích của mình là đi nhiều nơi chứ không phải là được check in tham quan đúng nhiều chỗ đó, nên các bạn cũng thông cảm. Ôi đẹp ơi, khói lam chiều. Thơm các bạn, thơm, người ta đốt lá này nọ gì đó thơm lắm, chứ không phải như là trong thành phố có nhiều chỗ người ta đốt cả bao ni lông rồi mấy cái rác thải vô, nó hôi lắm, nó ô nhiễm môi trường, màu khói nó đen á. Đẹp bạn ơi, đường bé bé xinh xinh nhỏ nhỏ cong cong. Cái rặng cây nãy hai bạn chụp hình đó, các bạn chụp hình xuyên qua cái rặng cây này. Ở đây có mấy cái cà phê check in cũng đẹp, các bạn mà có thời gian có thể ghé vô uống ngồi nghỉ ngơi này nọ. Mình thì đi tiếp thôi. Kiwi, thật ra cái con Tayga Forza này là nó cũng là xe đi đường trường touring thôi, nhưng mà may mắn cái là cái động cơ nó, cái khối lượng động cơ nó cũng ổn đó các bạn, cho nên là đi đường đèo đường trường gì nọ cũng được, và cái bánh xe nó cũng không đít nổi, bánh to các bạn. Cái đúng là đi mấy con này thì đi mấy con thuộc dòng địa hình như là ADV 160 nè, hoặc là đi ADV 350 ok hơn, hoặc là mấy xe địa hình á. Còn xe mình thì đi đường trường là chính. Xin qua cái. Rồi. Từ đây qua điểm tiếp theo của mình tới 18 cây số lần. Nếu mà không có gì đẹp thì tí mình bật lên quay cho các bạn sau thôi. Cái đường nãy giờ thì mình quay cho các bạn hết đường đi rồi.
đâu còn gì đâu. Rồi, đây là Lộc Tân, xã nông thôn mới nhá. Thấy Bảo Lộc cũng nên thơ lắm chứ các bạn. Cũng xứng đáng để các bạn đi chữa lành trải nghiệm lắm. Các bạn đi thử đi. Mình thấy gần mà có 200 cây, nếu mà ở thành phố Hồ Chí Minh đi qua cũng gần. Không nhất thiết phải chạy ra tới Đà Lạt check in như người ta đâu. Chỗ nào mà các bạn thấy không khí mát mẻ trong lành cứ đi. Mỗi nơi một ít, mỗi nơi một ít vậy đó. Thì sau này các bạn sẽ có một cái hành trình dài về đi du lịch chữa lành của mình. Hợp lý lắm đó các bạn. Hãy đến Bảo Lộc tham quan đi các bạn ơi. Đi phượt nè, đi hai bánh nè. Các bạn có thể tham khảo những cái bí kíp đi đường trường không mệt của mình, hoặc là các bạn xem những cái video mình hướng dẫn làm sao mà đi an toàn đó. Đẹp quá, không khí trong lành mát mẻ. Mình rẽ phải ở đây, rẽ trái đây chứ. Đây giống như bãi rác vậy đó các bạn. Đây mình đang về lại lộ 20 rồi các bạn ơi. Đang hút lộ 20 nè. Và phải ở đây mình sẽ đi về phía đồi Bát Úp gì đó, nghe lạ lạ. Cái chỗ đồi Bát Úp này nó nằm ở trên mé bên này nè. Bảo là đi xe khó lắm để mình coi nha. Nếu mà đi vô được thì mình sẽ chạy vô. Còn nếu mà khó chạy vô hoặc là cái đồi nó cao và đá trơn như là cái đợt ở dốc Bình Phước á, mình quay xe nha các bạn. Các bạn đừng có chửi mình nha. Lần đó cũng ớn thiệt luôn á, mém tí đâu là mình tưởng đâu là xe của mình nó trượt từ trên cái dốc mà nghe thác Ken á, nó trượt xuống phía dưới luôn, chắc nát bét cái xe của mình luôn. Nói gì nói, đây cũng là cục cưng cục vàng của mình mà. Trời ơi, làm sao mà để nó bị vậy được. Nên các bạn thông cảm, cái nào khó quá mình cho qua nha. Không khí đang trở lạnh các bạn. Còn 26 độ C, nhưng mà mình nghĩ là gió thổi như vậy thì tầm 25 độ á. 25 độ lạnh lắm. Mà bây giờ là 4 giờ kém chiều rồi. Đường đi vô tầm 3,1 cây nữa. Đường thoai thoải, đường đất nhựa, đi cũng được. Còn đường khúc trong nghe nói là toàn là đường đất đỏ đó các bạn. Thời tiết như vậy đi phượt thích lắm. Nó vừa mát mẻ, nó vừa thoải mái. Tính ra đi lên tới miền Tây Nguyên mà độ cao tầm giống như bây giờ đi. Giờ đang độ cao là 700 mấy nè. 700 mấy nó mát mẻ lắm các bạn. Đi hướng này xong rồi đi xuống rẽ phải nha. Còn một phút nữa rẽ. Lạnh các bạn ơi. Này gió thổi buốt 24-25 độ á. Đây là có Viva Villa. Ở đây cũng có mấy cái villa cho các bạn nghỉ dưỡng chơi nè. Ở đây thì mình nghĩ là cách trung tâm Bảo Lộc cũng tầm 10 mấy 20 cây. Nếu các bạn muốn đi chữa lành kiểu vậy, gọi là nghỉ dưỡng rồi đổi khí hậu á, thì nghĩ đây nó thích hợp lắm các bạn. Cảnh cũng đẹp mà các bạn thấy không. Không khí cũng được, độ cao cũng ok. Các bạn ở đây rất là yên tĩnh luôn. Ra đây rồi tụ họp gia đình hay là ăn uống nấu nướng gì đó 1-2 ngày rồi về là được rồi. Chi phí cũng không có mắc đâu. Ồ, không khí chữa lành này các bạn ơi. Đó. Hy vọng các bạn ở nhà coi tivi, các bạn coi video á, thấy được cái khung cảnh nó rộng lớn như vậy cũng có cảm giác chữa lành được chút đỉnh. Chứ không phải bản thân mà chữa lành không nữa. Chỉ có cái là không cảm nhận được cái không khí nó mát lạnh, nó thổi vô trong mặt, vô trong cái tay của mình đâu, nó lạnh, nó mát lắm các bạn. Còn một cái mấy cây số nữa. Ồ, cái khúc cua này cẩn thận. Đó, trời, có nhà trên cao này, chắc mấy cái villa đó các bạn. Sướng gì đâu.
Không biết giờ đất ở đây mắc không, làm sao để có tiền mua được căn villa trên đây, cái cuối tuần trốn về đây chữa lành, hết lành xong rồi cái về thành phố Hồ Chí Minh đi làm kiếm tiền cày các bạn. Mà mình nghĩ hồi xưa đất đai cũng đâu có mắc đâu, tại vì đất đồi mà. Còn bây giờ thì khác rồi, bây giờ nở rộ dịch vụ du lịch rồi này nọ nhiều thứ á, rồi nhiều người ta cũng muốn đầu tư vô. Ồ, chỗ này rẽ phải gắt vậy, từ từ nha. Ôi, ở đây đâu có đường rẽ mà rẽ, hay là rẽ trên đó. Để mình quay lại nha, từ nha. Đá trơn, đường gấp, có người mà xuống dốc là người ta thắng không có kịp. Xe lên không sao. Các bạn mà đi hai người á, đi xe phân khối nhỏ á, đi nó cũng khó lắm. Ủa cái chỗ này sao lên ta? À đúng rồi, người ta có nói là đường vô nó khó, chắc đường này nè các bạn. Đó, đường như xe mình lên nổi không? Thử nha. Hay là xuống dắt bộ. Lục lục. Thử coi dắt bộ coi nó ok không. Chứ lần trước sợ quá mình. Nhưng mà được cái ở đây là đường nó xi măng rồi các bạn. Được nha. Còn á đường sỏi thì mình sợ nó trượt bánh xe. Lên được các bạn ơi. Yeah. Mình sẽ phía trước là đường cát sỏi hả? Nhưng mà không sao, không có dốc giống như hồi nãy, cái dốc nãy nó dốc lắm. Mình sẽ đi lên nữa. Được các bạn. Không đến nổi. Cái này các bạn giữ trọng lượng xe cho tốt, giống như mình là mình sẽ khum xuống phía trước chút xíu cho cái đầu xe nó nặng hơn. Còn các bạn chở hai người thì cẩn thận nha. Theo kinh nghiệm của mình là hai người thì ở phía sau nó nhõng á. Xe đang lên dốc này cũng cao á các bạn. Đúng đường không ta? Ôi, đẹp quá các bạn ơi. Đúng rồi, giờ rẽ phải bên này. Chà, đường đi thì thực sự cũng không khó lắm, nhưng mà cần kỹ năng với lại lòng can đảm nha các bạn. Còn trên đây thì mình chưa biết. Lạnh lắm các bạn, 25 độ đúng luôn. Cái này thì từ từ nha. Trên đây lạnh các bạn, chắc phải cởi cái khẩu trang ra bớt chút xíu cho nó đỡ thổi gió vô cái kính á. Mình chạy tiếp chắc được. Nói chung ok các bạn, lên thì hơi khó mà xuống thì dễ. Cảm ơn nha. Xe này vô được đúng không anh? Cảm ơn. Tới tay mình xem. Đúng là đường hơi khó đi thiệt các bạn. Mình sẽ chạy trong cho nó an toàn, lỡ như bên ngoài á, các bạn chạy bên lan ngoài này nè, lỡ trượt một cái nó sẽ ngã xuống bên kia, nó nguy hiểm hơn. Thà mà ngã bên đây thì nó sẽ xuống vô trong mấy chỗ cái bãi này nè, thì nó đỡ. Cái này ha, cái này. Trời. Xuống dắt bộ tiếp các bạn, có mình chiêu chơi hoài. Mình nghĩ xe nhỏ lên ok hơn. Được các bạn, nương nó chút xíu, né mấy cái chỗ sỏi. Gần tới rồi, không lẽ giờ bỏ cuộc. Ai à. Đây, phía trên có cái trên có đất nhiều đó kìa. Ở đây sỏi nhẹ thôi. Nhưng mà cái này nó đỡ ghê hơn cái chỗ Thác Ngang Bình Phước. Nghĩ tí các bạn. Cái Thác Ngang Bình Phước nó mệt hơn do nó trống hai bên đó. Mệt các bạn.
Giác bộ cũng mệt chứ bộ. Hên có ở đây đường nó ấy á các bạn. Nếu mình lên ngồi được không? Được các bạn. Ớn quá. Leo được các bạn. Có trớn nó dễ dạy hơn rồi. Phê các bạn. Tới đây là sao ta? Còn có mấy trăm mét nữa à. Nghỉ tí các bạn. Mệt quá. Nóng à. Trong khối lạnh, trong xứ lạnh mà đỡ mệt. Nó lạnh mà nó đổ mồ hôi nó khát nước các bạn. Nhưng đây cũng gần lên được rồi. Cái này xe địa hình chạy sướng biết mấy. Đây các bạn, đó đường nó vô vậy đó. Mình có nói rồi đó, nếu mà chạy làng trong làng ngoài các bạn nên chạy làng trong, nếu mà không có xe nha, nó an toàn hơn tí. Sốc quá. 400 mét nữa, ráng lên. Gần tới rồi hả? Có người làm rẫy. Cái gì đó kìa. Không, cái chắc nó cà trúng cái ở đây mà lỡ không được chắc mình ve xe về các bạn. Cao quá, đẹp quá. Né đá to ra các bạn, đá to nguy hiểm lắm. Mình đổi ý mình qua bên này. Về đi ha. Đá to quá. Có nào đi này cháy bố nồi hết luôn các bạn. Cháy chuông hết luôn á. Nhưng mà không sao mà. Mình đặt cái chuông mới với bố nồi mới rồi. Rồi cháy rồi hai bộ khác vô thôi các bạn. Chứ hôm nay đi tới đây rồi bỏ. Nãy giờ lo chạy không lo nhìn ngắm cảnh các bạn. Chút nữa xuống thì chắc quay đẹp lắm luôn á. Tới rồi nè. Ở đây là điểm cuối rồi hả? Ui có chó sủa các bạn. Hên nó bị đóng cổng rồi. Mà nó có đường lòn ra kìa. Ghê quá. Thôi vòng lại. Tới đây là thấy Mãn Nguyệt rồi các bạn. Nó có ra. Ôi. Ê, đừng đuổi rồi. Ôi. Con hết hồn. Con này nó có 3 chân rồi các bạn. Nó hù hết hồn. Thôi được rồi đi. Khổ quá. Mấy anh bạn ồn quá. Có làm gì các bạn thôi. Check in các bạn ơi. Ở đây mà không check in thì quá phí. Chút nữa xuống chắc đẹp lắm á. Mình sẽ quay cho các bạn nha. Còn bạn nào không xem thì có thể next qua tới hành trình đi về của mình thôi. Mình có làm cái điểm neo các bạn. Giờ mình sẽ chạy về Mantagui á, cách đây tầm 30 mấy cây số nữa. Chặt sốc lắm các bạn. Hồi không biết xuống cái chốc kia nó làm sao đây. Đang ở trên trời lạnh mà đổ mồ hôi các bạn. 25 độ mà mồ hôi một kê nó đổ ra. Ôi nó sốc. Tới đường nhiều rồi. Ôi trời. Phê á. Bây giờ tới cái dốc. Tới cái dốc các bạn ơi. Nó xuống chuối một cái một nữa các bạn. Thắng không kịp nữa các bạn. Mình có 67 kg chiếc xe 180 nè. Đồ nó coi như 190 với 60 250. Trời nó dằn thương chiếc xe 250 kg mà nó xuống băng. Quẹo bên này. Bên
Toàn đi bên đó, bên phải an toàn. Đó, đây là cái hành trình đi lên đồi Bát Úp của mình bằng xe tay ga nha. Các bạn thấy hay thì hãy subscribe, like, share kênh của mình nha, để theo dõi những hành trình tiếp theo của mình á. Mình sẽ làm nhiều hành trình khác nữa, tùy theo khả năng, điều kiện cũng như thời gian của mình có thôi, chứ mình không có hứa các bạn. Ôi ôi trời ơi, trời ơi, ôi phê. Giờ rẽ bên tay trái nè, cái đường đỏ đó đi đâu mà nó ghê quá. Còn một đoạn dốc cao, cái này còn xuống đường đất đỏ nữa. Cái này đi thẳng xong chết về bên tay phải tí xíu. Ở đây thì mây nó che nè, nên phía sau lưng mình thì không có nắng, phía trước có nắng nè các bạn. Đây bóng của mình và chiếc xe của mình, chiến hữu của mình, Corsa 300. Rồi cứ buông thẳng ra là nó bao xuống các bạn. Rồi bây giờ cái nói vụ này mình mới nhớ nha, khi mà các bạn quyết định đi Đà Lạt hay các bạn đi Bảo Lộc mà đi những cái con mà đồi đèo như vậy á, thì có hai yếu tố sống còn nha các bạn, quan trọng lắm nha. Hai yếu tố sống còn mà các bạn phải chuẩn bị thật là kỹ trước khi đi. Mình nói thật chứ mình không phải là mình giật gân hay nói đùa đâu các bạn. Các bạn có thể tham khảo ý kiến của mình. Cái thứ nhất á, là thắng xe thì mình nghĩ ai cũng biết hết rồi nha. Thắng xe cực kỳ quan trọng. Nếu mà bạn thấy đi đăng lao dốc hồi nãy mà thắng không ăn, chỉ cần một cái không ăn thôi, mình nói thiệt các bạn luôn là nguy hiểm lắm luôn, chẳng thà xuống dắt bộ chứ rồ ra không nổi đâu. Cái đó là nguy hiểm á. Thắng xe các bạn phải kiểm tra, giống như mình á, mình đi thay cái bố thắng mới là cũng may là mình có hỏi là cái bạn làm nồi mình đó là kiểm tra thì mình xem thắng ok không, cái bạn chạy coi rồi bạn thấy cái bạn tháo ra mình cũng nghi nghi rồi. Tới lúc mà bạn tháo cái thắng ra xong mình nhìn mình biết liền luôn đó các bạn, cái búa thắng nó bị xéo, nó lệch xuống một bên, cho nên là khi mà chạy á, xe mình nó sẽ bị gị lại chút xíu. Rồi thứ hai là thắng nó không có đều ăn á, khi mà các bạn bóp vô một bên nó lệch, một bên nó không ăn thì nó chỉ ăn ở ngay cái diện tích mà nó tiếp xúc với lại cái dĩa thắng thôi. Nên là bạn thay cho mình một bộ luôn. Thay búa thắng nó không mất tiền các bạn. Đó. Còn cái thứ hai mà mình muốn nhắc tới á, mà quan trọng khi mà đi đồi dốc á, đó chính là cái lớp xe của các bạn nha. Cái lớp xe cực kỳ quan trọng các bạn ơi. Cái lớp xe là cái nơi mà chịu lực đầu tiên mà nó giảm chấn cho các bạn, ngoài cái bộ phuộc ra nha. Nó ghim một cái dĩa xong rồi lực dư nó truyền vô đâu, nó vẫn truyền vô bánh xe. Còn bánh xe thắng lại như vậy thì nó giảm tốc độ, thì cái vỏ xe nó sẽ ma sát cái lớp xe, nó ma sát với lại chính mặt đường hay là sỏi đá luôn á. Cho nên là các bạn đi thì bạn nhớ lưu ý cho mình hai cái đó thôi. Không phải là thích là xách xe lên mà đi đâu các bạn, nguy hiểm lắm. Xuống dốc khoái mấy con dốc lắm các bạn, xuống từ từ thôi. Mặc dù là xe tay ga á, nó không có hãm số như là xe côn nha, nó có hãm một phần nhẹ là cái nồi các bạn, nhưng mà các bạn cho nó hãm nhiều quá nó cũng sẽ bị cháy bố cháy chuông nha. Nên là xe tay ga thực tế thì đi dốc không vấn đề gì các bạn, vấn đề là kỹ năng với lại cách các bạn thắng á, thắng luân phiên, hai thắng trước thắng sau, thắng trước thắng sau, các bạn đừng có thắng một thắng hoài, nó sẽ cháy, nó nóng. Chỉ vậy thôi rồi các bạn có thể sẵn sàng mà đi phượt được rồi đó. Trang bị cho mình kiến thức rồi bản đồ dẫn đường. Tại vì đi đồi núi chỉ cần các bạn đi sai chút xíu thôi là các bạn khó quay đầu lắm, giống như những con đường nhỏ nhỏ vậy, quay đầu không có được. Mình vẫn cảm giác là đi con tay ga á, nó không có được gọi là chắc chắn lắm trong những cái tình huống mà đi đèo núi đồi như vậy đâu. Cho nên là mình nghĩ luôn là xe mình đi Tây Bắc là đi không nổi. Thực tế là vậy các bạn, đi không nổi đâu. Đường nó trơn như vậy, có bữa nào mình lao xuống vực luôn chứ đâu thể nào mà ngắm cảnh nổi được. Đây, về quốc lộ 20 rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ hướng về thẳng Mandagui nha. Bây giờ là 4 giờ 15 chiều rồi. Sáng giờ mình đi tầm 250 cây hơn á, nên nó bò hơn. ADT 350 đi. Hàng chỉ nhìn nó to hơn, mình chỉ cảm giác vậy. Đi phượt đã về hết Đồng Âm. Chắc nghe ta nghe, không có nghe. Hoặc là anh ấy lạnh lùng chẳng hạn. Tại vì bây giờ các bạn biển số xe là đổi thành
biển số chỉ danh hết á, nó không có cái con A3 hay là A2 như hồi xưa nữa. Rồi đi bằng những ô tô qua các bạn sẽ không thấy được là xe đó là xe phân khối lớn hay không. Giờ đi các bạn phải nhìn cái tem hoặc là cái thông số của xe đó. Ồ, các bạn ơi, không được manh động, xe đông lắm. Ẩn hả? Ồ, ai vậy? Em Hiếu nè. Mới hỏi đông hỏi đi phường Khánh Đồng Mâm chú im đây, anh tưởng chú thuộc dạng lạnh lùng. Nghe nhạc á. Gì? Chắc nghe nhạc, nãy giờ nghe nhạc á. Nghi quá, thôi để ta tắt cái đoạn này chứ mày nghe nhạc rồi xuống công an nó hốt đi đâu về đây. Anh anh mới đi Bảo Lộc về, đi có một tour trong ngày à. Đây ngồi thế nó khác thiệt luôn đó nha, cao hơn chút xíu, đỡ cái nách nó cao. Anh biết mà. Yeah. Trải nghiệm ADV 350 các bạn, xe ngồi cái tư thế lái thật sự là nó giống như mấy cái dòng mà touring á. Với lại bạn Hiếu cũng ngồi có cái túi phía sau nè, tựa lưng cũng tạm bạn. Mốt chắc mình chơi trò đó quá. Mà con này lên ga 45 50 thì ok, chung chạy mượt. Chỉ có cái ga đầu nó rung thôi. Nhưng mà cái chỗ để chân của nó thì nhỏ hơn nhiều so với lại Forza 300 nha. Cái chỗ này để vừa thôi, còn Forza 300 để lên cao được một tí. Giờ chiều các bạn ơi, nắng chói chang. Con này thì lên ga khá ngọt các bạn. Mình có cảm giác cái chỗ này, cái tay lái ghi đông nó hơi rần nhẹ chút xíu. Nếu mà đi lâu thì chắc cũng ok. Nhưng mà con BMW thì nó rần hơn nhiều. Con Forza chạy thì êm lắm. Khi mà ngồi thì sẽ thấy con Forza chạy lâu được mà không có mỏi tay. Mình nhớ gần khu này có một cái chốt nè. Mà giờ chắc dẹp rồi. Qua bên đây, bên tay trái nè các bạn. Lúc mình đi sao mình không có thấy nha. Lúc mình đi mình nhớ nó nằm mé bên này mà đi kiếm mà không thấy. Thường chỗ đó là giống như cái chỗ cái bụi vậy đó. Có màn hình trước sau cũng ngon ha các bạn. Mà mình không có gắn, mình dẫn đường nè, coi được camera trước sau luôn, ngon lành. Có con gì nó mới ra vô cái kính chắn gió nè, các bạn thấy không? Có cái kính nó tiện ghê luôn á. Nhưng mà nhỏ nhỏ như vậy cũng đủ xài rồi. Chắn được cái gió vô ngực hay là vô trong mặt mình là ok. 5 giờ 20 chiều rồi mình tới Mandagui rồi. Sắp qua đèo Chuối. Nhưng mà con này ngồi ở chân cũng thoải mái. Nhưng mà nếu mà với mình nha, cái chân này cảm giác nó hơi chật. Qua đèo Chuối xong là mình sẽ đi vô trong địa phận của Đồng Nai. Con này lên 5-60 êm. Lâu đổi gió đi xe mới là cũng ok các bạn. Ngồi mà hơi mỏi lưng tí, phải ngồi cong lưng lại mới được. Chứ không là mốt về đau lưng. Đây, Forza của mình đó các bạn. Nhìn nó vẫn mê các bạn. Nói chung là giờ nhiều anh em hỏi mình chơi xe nào khác không á, thì mình thấy không có con nào mà gọi là nó vừa ý mình hết. Forza cũng ok, tạm được. Nói chung là máy lành êm, xe là mình thích trước tiên cái đã. Cái thứ hai là mấy cái tính năng hỗ trợ đi đường xa như là kính chắn gió chỉnh lên xuống được nè. Mình thấy ADV có cho cái option chỉnh đó, các bạn có đi mua ngoài tự gắn vô thêm được á. Ngoài ra là mình thích nhất là cái cặp gương chiếu hậu á, nó xa, quan sát tốt lắm. Còn quan sát của con này là mỗi lần mình liếc á, mình chỉ liếc được bên trái hoặc bên phải nha các bạn, không có liếc một lần được hai bên mà vậy phải ngồi xa ra. Nhưng mà cái tay lái nó ngang thì ngồi xa ra mình sẽ không điều khiển được, nó vậy đó. Thì cái tay lái mình sẽ bẻ, không có, nó hơi cứng, nó không có thoải mái các bạn. Cho nên là mình thấy cái gương mà nằm phía trước như vậy là vẫn là chân ái của xe, nhìn nó tốt lắm các bạn. Hôm nay chắc hành trình mình ghi nó cũng dài các bạn, thấy ghi hình quá trời luôn mà không biết đăng lên tiếng mấy 2 tiếng có ai coi không. Hồi xưa nắng chiều đẹp đó các bạn. Hồi xưa mà anh Mai Nguyên nó làm video dài người ta coi quá trời luôn. Nếu mà nói trong mấy dòng xe tay ga mà 300 ngói lên đi á, thì con BMW nó mạnh, nó lên cái máy nó bốc lắm. Nếu mà so giữa hai dòng ADV 350 với lại X-Max 300 nha các bạn, thì mình cảm nhận là cái độ rung rần tay lái của thằng ADV 350 này nè nhẹ lắm, không có nhiều nha. Nhưng mà X-Max thì nó rần nhiều. Như nãy mình đi qua cái chỗ hồi sáng bị hốt rồi, giờ này đi vô trong định quán rồi sẽ gặp cái chỗ có mấy cái cục đá lởm chởm đó các bạn. Mình ăn tối xong rồi các bạn ơi, 8:30 rồi. Các bạn thấy gì không? Ở đây là cầu Điện Biên Phủ đây. Mình đã về tới McDonald's Điện Biên Phủ rồi. Điểm hẹn của biết bao nhiêu thanh niên đi phượt buổi tối đây. Ôi, chào tạm biệt các bạn nha. Cảm ơn các bạn đã xem video đến tận giờ phút này. Chúc các bạn có những phút giây vui vẻ.
thư giãn với video đi phượt bảo lộc trong ngày của mình nha. Nếu các bạn thấy hay hãy like, share và subscribe kênh của mình. Cảm ơn các bạn. Chào tạm biệt.